xem cái răng là nó nắp bên ngoài đấy. Lỗ phi này nó hơn 1 cân thôi. Chị cũng có nhớ là một bọc là một sâu răng luôn. Không có răng đâu. Đây cái phi ngắn ngắn cái nắp cho 34 luôn à. Không lên 34. Cái đó là 34 không này? 7 vừa luôn hả?
Dùng răng ngược, vặn ngược nó mới vô. Phải ở trong rồi dí thì vặn nó ra cũng được đấy. Được. Chưa đâu. Xong quá trình lắc này.